lại gặp lại các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn dòng máy khoan 13 ly của Hitachi Nhật Bản, đó là DV13 VSS. Trong máy này sẽ có những gì? Chúng ta cùng khám phá nha. Đầu tiên đó là sách hướng dẫn sử dụng. Trong sách hướng dẫn sử dụng này sẽ có bản tiếng Việt và một số từ ngữ khác. Các bạn nên đọc trong sách này để có một cái nhìn khái quát về dòng máy DV13 VSS. Tiếp theo, đây là phím bảo hành sản phẩm. Trong phím bảo hành sản phẩm này sẽ có tên của tập đoàn Hitachi. Ở dưới đây sẽ có trung tâm bảo hành sản phẩm, sẽ có địa chỉ, số hotline. Khi các bạn thắc mắc về cái dòng máy DV13 VSS này, các bạn nhìn gọi hotline của trung tâm và sẽ có chuyên viên tư vấn kỹ thuật sẽ giải đáp cho các bạn những thắc mắc mà các bạn đang gặp phải. Ở đây là một cái khóa đầu khoan của dòng máy DV13 VSS. Và tiếp theo, đây là dòng máy DV13 VSS của Hitachi Nhật Bản. Trên thân máy sẽ có tên của tập đoàn Hitachi. Ở đây mẫu rất là đẹp. Bên này đây là tem của dòng máy DV13 VSS, sẽ có tên của Hitachi, tên của dòng máy. Ở đây là số series và năm sản xuất, đây sẽ là thông số kỹ thuật của máy. Dòng máy DV13 VSS này sẽ giống như các dòng máy khoan khác, là nó sẽ sử dụng bằng nó sẽ được sản xuất chất liệu cao cấp để làm cái máy này nó sẽ giúp giảm nhiệt độ khi các bạn sử dụng cắt. Và máy khoan DV13 VSS sẽ sử dụng đầu khoan sẽ sử dụng là một mũi khoan dài đuôi trơn. Khi bạn sẽ gắn vào thì bạn vào đây và sẽ có một cái các bạn mở ra nó rất đơn giản rồi. Theo đây là một cần đảo chiều của dòng máy DV13 VSS. Khi các bạn kéo qua bên phía chữ N đây, chữ Y là phía bên phải, thì các bạn đang vào còn ngược bên này là đi ngược về phía bên left bên trái. Các bạn nên nhớ là các bạn phải gạt cái thành trình của cái cần gạt ở chiều này, nếu không nó sẽ ảnh hưởng tới bánh răng và nó sẽ ảnh hưởng đến cái công tắc của cái máy này. Tiếp theo đây là cò điều khiển tốc độ của dòng máy DV13 VSS. Nó cũng sẽ sử dụng là tốc độ vô cấp. Tốc độ là tùy chỉnh vào các bạn bóp mạnh hay nhẹ về cái cò tự động này. Và tiếp theo, khi các bạn khoan sử dụng lâu, khoan một vật dụng sử dụng trong thời gian lâu thì các bạn có thể là sử dụng ở chế độ là tự động. Các bạn bóp vào cò tự động. Đây là nút tự động, nhấn vào. Cái này là chế độ tự động. Các bạn muốn trở về bình thường thì chỉ cần bóp còn điều khiển của mình thôi. Mình sẽ thử cho bạn xem nha. Đúng rồi. Và tiếp theo, đây là máy này sẽ có hai chức năng, đó là khoan sắt, thép, gỗ bình thường và khoan bê tông tường. Khi mà các bạn nhìn thấy ở đây là hình cái búa đúng không ạ? Đây là khoan bê tông. Khi bạn gạt qua đây, đây là có hình một cái mũi khoan, thì đây là khoan bình thường. Các bạn nên nhớ là chúng ta phải gạt hết hành trình của công tắc này nha, nên nếu không nó sẽ ảnh hưởng tới bánh răng và bánh nhông, và nó sẽ dẫn hai cái đó nó sẽ không khớp với nhau, nó sẽ lâu ngày sẽ bị mài mòn và ảnh hưởng tới cái máy. Mình đã giới thiệu với các bạn dòng máy DV13